nay Bảo có mặt ở đây để giới thiệu cho mọi người một cái sản phẩm mới của nhà Tuyên Oanh. Đó là phần mềm Atlas, phần mềm được dành cho những ngành nghề làm sản xuất, những anh chị nào đi lên từ nghề. Đây là một cái giải pháp cực kỳ là ưu việt cho anh em làm nghề trong thời đại số hôm nay.